Chào các bạn đã quay trở lại kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ cùng các bạn món dưa hành, món ăn có nguồn gốc từ miền Bắc, là món gần như không thể thiếu trong những ngày Tết cổ truyền của người Việt mình. Mỗi vùng miền có khẩu vị khác nhau nên có nhiều cách pha hỗn hợp ướp hành cũng khác nhau á các bạn. Cách của mình thì thiên về khẩu vị của người miền Nam. Khi mà mình làm thành phẩm của mình xong thì hành rất là giòn, thơm nhưng không hăng và cay đâu nha. Vị chua ngọt hài hòa, mà theo cá nhân mình thì rất ngon và dễ ăn đó các bạn. Bây giờ mời các bạn cùng làm với mình nha. Nguyên liệu hôm nay thì mình gồm có 1 kg hành tím khô nè. Nếu các bạn không có thì các bạn sử dụng hành củ cũng được, hành tươi cũng được các bạn. Các bạn chọn mua củ hành vừa để hành dễ thấm hơn trong quá trình mình ngâm á. Các bạn nên lựa những củ hành đều nhau nha, chắc củ nè, không bị thối hư nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ sơ chế hành này. Bây giờ mình sẽ ngâm hành này trong nước vo gạo nè. Nước vo gạo này công dụng của nó rất là nhiều. Nó khử được mùi tanh của cá nè, dùng để rửa rau để hạn chế độc tố ở rau củ quả cũng rất tốt nha các bạn. Dùng để rửa chén đĩa rất là sạch, làm sạch nhớt ốc nè. Và đặc biệt là nước vo gạo còn làm chống lão hóa da rất là tốt nha, làm mịn da nữa. Nên các bạn đừng có bỏ nó đi rất là uổng. Chú ý cái lượng nước vo gạo cũng phải đủ số lượng hành nha các bạn. 1 kg của hành này thì mình sẽ dùng ít nhất là 1 lít gạo nha. Vo lấy 2 nước, mình ngâm cho ngập hành nha các bạn. Nước vo gạo nó sẽ khử đi mùi hăng của hành và sẽ làm cho hành mình sạch và làm cho hành mình dễ bong tróc vỏ lụa bên ngoài á các bạn. Giúp cho công đoạn gọt cắt hành mình sẽ dễ dàng, nhanh hơn đó các bạn. Bây giờ mình ngâm khoảng 8 đến 12 tiếng nha, tùy theo hành lớn nhỏ nha các bạn. Các bạn có thể để ngâm qua đêm cũng được. Đây, hành của mình sau khi ngâm được 12 tiếng rồi nè. Các bạn nhìn nè, nước rất là dơ luôn. Bây giờ mình sẽ dùng tay vò nhẹ nha. Mình vò nhẹ, bóp nhẹ cho cái củ hành mình nó bong tróc vỏ. Rồi bắt đầu mình mới gọt củ hành nha. Mình dùng tay vò nhẹ cho củ hành mình đó, nó bong tróc vỏ nha các bạn. Bây giờ mình sẽ rửa lại qua nước sạch nhiều lần nha, cho củ hành mình được sạch. Rồi bây giờ mình bắt đầu cắt sơ ở cái phần đầu hành cho sạch. Và củ hành mình được đẹp nha. Các bạn không nên cắt sâu quá nha. Cắt tiện sơ bên ngoài cái gốc hành một chút xíu thôi. Mình làm xong rồi nè. Bây giờ mình rửa lại một lần nữa nha. Hòa tan 1 lít nước với 1 muỗng ăn canh muối đầy nè. Và thêm nửa muỗng cà phê phèn chua để cho hành mình được giòn thêm đó các bạn. Một lượng nhỏ phèn chua sẽ làm hành giòn hơn và không có độc hại đâu nha. Hiện nay phèn chua là hóa chất được cho phép sử dụng trong chế biến thực phẩm đó các bạn. Mình sẽ ngâm hành này một lần nữa. Mình ngâm trong vòng 4 tiếng nha. Như bước 1 mình ngâm với nước vo gạo á các bạn, để giảm bớt đi độ hăng của củ hành. Còn bước 2 này thì mình ngâm với muối để lấy đi bớt đi vị cay của hành. Hành mình đã ngâm 4 tiếng rồi nè. Giờ mình rửa lại sạch và vớt hành ra cái rổ này để ráo nước và đi phơi nắng nha. Các bạn phơi hành này phơi ráo thôi. Đối với hành này mình không phơi héo nhiều như là phơi củ kiệu hay là phơi dưa món. Mình phơi với nắng nhẹ. Nếu mà nắng to thì mình phơi trong bóng râm nha. Chứ nếu mình phơi trực tiếp với nắng gắt thì hành nó sẽ héo lại. Vỏ hành nó sẽ khô sạm, nó không còn ngon nữa nha các bạn. Hành bây giờ mình đã phơi được 2 tiếng với nắng nhẹ rồi nè. Mình sẽ rửa hành này qua nước muối pha loãng 0,9% đó các bạn. Mình phải rửa sạch bụi bẩn và vi khuẩn bám trên bề mặt của củ hành trong quá trình mình phơi á. Mình phải làm kỹ như vậy để thời gian bảo quản của hành mình sẽ được lâu hơn nha các bạn. Bây giờ mình đổ hành vào nè và trộn qua trộn lại khoảng 30 giây là được rồi nha các bạn. Giờ mình vớt ra để ở đây cho ráo nè. Rồi trong khi chờ hành ráo thì mình sẽ đi chuẩn bị hỗn hợp để ngâm hành nha. Rồi bây giờ mình cho vô nồi nè, 400 ml nước nè,
Rồi đến 200ml giấm. Các bạn sử dụng giấm 5% á. Giấm đóng chai trên thị trường có bán cũng được nha các bạn. Rồi đến 200g đường. Rồi cuối cùng là 10g muối. Bằng 2 muỗng cà phê muối á các bạn. Cái hỗn hợp này thì mình sử dụng cho 1 kg hành nha các bạn. Quậy đều cho đường nó tan hết. Và đun sôi hỗn hợp này lên xong rồi mình đợi nguội nha. Rồi bây giờ mình sẽ để cho nguội. Rồi mình đã chuẩn bị cái hũ rồi nè. Hũ cũng phải rửa sạch và trộn qua nước sôi và phơi khô rồi nè. Mọi thứ đều phải sạch sẽ nha các bạn. Để dư món được ngon và bảo quản được lâu hơn á. Lưu ý các bạn là dung tích của hũ đựng phải lớn hơn cái số lượng hành để hành được ngập hoàn toàn trong nước nha các bạn. Rồi bây giờ mình bỏ hành vào cái hũ này. Và nước giấm đường của mình cũng đã nguội hẳn rồi nè. Mình cho vô luôn. Nước phải ngập hành nha. Rồi mình dùng cái que tre nè, hoặc miếng chặn cho hành mình đừng có nổi lên mặt nước. Xong rồi đậy nắp kín. Và mình sẽ chờ 3 ngày sau là mình dùng được nha. Còn nếu mà muốn hành ngon thấm hơn thì phải 5 ngày mới thấm ngon hơn nha các bạn. Khi mà thấy hành thấm đều ăn ngon, các bạn nhớ bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh. Mình giữ ăn dần rất lâu. Hũ của hành của mình đã làm được 4 ngày rồi nè. Giờ mình mở ra cho các bạn xem và mình dùng thử nha. Củ hành giòn rụm luôn, rất là thơm, nhưng không còn nghe mùi hăng nồng và cay nữa nha các bạn. Mà mình nghe vị chua thanh nè, ngọt nhẹ hài hòa rất là dễ chịu. Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Đây là hũ kiệu mình đã làm được 3 tháng rồi đó. Mình làm với công thức ngâm giấm đường đã thành công và rất ngon. Để lâu kiệu trắng trong như thế này nè. Củ kiệu nhỏ xíu vẫn giòn nha. Và vị chua ngọt rất là vừa ăn. Hôm nay mình xin chia sẻ công thức này cùng các bạn. Cách này dễ làm và nhanh ăn hơn cách tự lên men bằng đường. Các bạn sẽ thành công ngay từ lần đầu tiên nếu làm theo từng công đoạn hướng dẫn của mình nhé. Đây là kiệu tươi mình mới mua sáng nay. Các bạn chọn mua kiệu Huế sẽ ngon hơn. Kiệu Huế có phần thân kiệu nở nè, thắt eo rõ rệt và đuôi kiệu mảnh. Khi mình bóp vào, phần củ kiệu có vẻ cứng chắc. Đó là những củ kiệu già đã đủ thời gian để thu hoạch. Nên chọn mua loại kiệu Huế, củ vừa đều nhau sẽ nhanh thấm hơn nha. Bây giờ mình sẽ đi rửa chỗ kiệu này cho sạch đất cát, rồi sẽ ngâm kiệu với muối. Pha liều lượng muối cứ 1 lít nước là 80g muối. Kiệu của mình là 1,3 kg. Mình sẽ pha 1,5 lít nước với 120g muối, tương đương khoảng 2/3 chén ăn cơm đó các bạn. Các bạn cho hết kiệu vào ngâm, nước xăm xóc mặt kiệu nha. Và mình sẽ ngâm 1 ngày 1 đêm, khoảng 24 giờ đó các bạn. Kiệu này mình đã ngâm được 24 tiếng rồi nè. Khi ngâm muối xong á, các bạn bớt vào thấy củ kiệu nó hơi mềm tay là được. Xong rồi các bạn xả lại nhiều lần với nước cho sạch muối. Kế đến mình sẽ ngâm kiệu qua phèn chua. Cho 1,5 lít nước vào thau. Cho vào 1 muỗng cà phê phèn chua, khoảng 5g đó các bạn. Quậy cho phèn tan, rồi bỏ kiệu vào ngâm.
Mình sẽ ngâm trong 5 đến 6 giờ nha. Ngâm phèn giúp kiệu trắng, săn chắc và giòn. Hiện nay, phèn chua là hóa chất được cho phép sử dụng trong chế biến thực phẩm, nên một lượng nhỏ phèn chua thì không ảnh hưởng gì đến sức khỏe đâu nha. Các bạn yên tâm. Mình đã ngâm phèn chua được 6 giờ rồi nè. Các bạn nhìn củ kiệu bây giờ nó săn chắc hơn và trắng hơn nữa. Bây giờ mình đem kiệu xả lại nhiều lần với nước và đi phơi nắng. Các bạn nên dùng dụng cụ phơi cho nó dễ thoát nước nha. Rổ hoặc tràn. Các bạn phơi với nắng to khoảng 4 giờ là được. Nếu mà nắng yếu, các bạn phơi 6 giờ. Phơi như vậy là được rồi nè. Không phơi khô quá, kiệu sẽ bị sát vỏ lụa, khó lột vỏ lắm. Công đoạn kế tiếp là cắt kiệu. Mình sẽ cắt bỏ đi phần gốc rễ kiệu. Cắt sơ bên ngoài, không cắt sâu phạm vào bên trong, kiệu sẽ không giòn nữa nha. Và cắt bỏ bớt phần đuôi kiệu một chút. Mình cắt bỏ đi phần gốc và rễ nè. Không cắt phạm sâu vào quá, kiệu sẽ giảm độ giòn. Và cắt bỏ phần đuôi kiệu một chút. Cắt kiệu xong rồi thì mình nên cân lại thành phẩm. Của mình thì mình cân lại là được 1 kg kiệu thành phẩm. Bây giờ mình sẽ ngâm kiệu qua giấm. Các bạn có thể sử dụng giấm nuôi sẽ tốt hơn. Nếu không có thì mình mua giấm đóng chai trên thị trường, có bán ở chợ và siêu thị. Ngâm kiệu ngập trong giấm khoảng 8 giờ hoặc ngâm qua đêm. Sau đó các bạn vớt kiệu ra và ngâm đường. Cho kiệu vào thố đựng nè. Với 1 kg kiệu thành phẩm, lượng giấm sẽ là 300 ml giấm và lượng đường sẽ là 600 g đường. Mình sử dụng 1/2 đường cát và 1/2 đường phèn. Lấy 300 g đường rắc đều vào kiệu. Thỉnh thoảng các bạn trộn đều cho kiệu ngấm đường. Và mình để ở đây 2 ngày sau cho kiệu tan đường nha. Rồi bây giờ mình sẽ đi nấu cái phần giấm đường, cho vào nồi 300 ml giấm. Nếu mà các bạn sử dụng giấm nuôi á, thì các bạn cho 400 ml giấm nha. Tại vì giấm, mình mua giấm đóng chai cho nên cái lượng chua nó chua nhiều hơn là giấm nuôi. Nên mình sử dụng 300 ml giấm là vừa. 300 g đường phèn còn lại nè, cho vào luôn. Nửa muỗng canh muối. Và các bạn chắc lấy lượng nước đường đã ngâm kiệu cho vào luôn. Đun sôi hỗn hợp cho tan hết đường nè. Khi thấy hỗn hợp sôi lên và đường tan hết, rồi các bạn tắt bếp luôn. Trong khi chờ đợi hỗn hợp giấm đường nguội, mình sẽ xếp kiệu vào hũ thủy tinh. Nên sử dụng hũ thủy tinh sẽ tốt hơn. Và hũ phải sạch và khô ráo nha các bạn. Mình sẽ xếp đầu kiệu quay ra ngoài, đuôi kiệu quay vào trong. Bỏ kiệu nhỏ vào giữa. Cứ như vậy ta tiếp tục xếp cho hết kiệu nha. Mình xếp xong rồi nè. Các bạn nhìn có đẹp không? Giờ thì nước giấm đường cũng đã nguội. Mình sẽ cho vào hũ luôn. Lưu ý các bạn là nước giấm đường nguội hẳn mới cho vào hũ kiệu nhé. Rồi đậy nắp kín để nhiệt độ phòng. Khoảng 3 ngày sau là dùng được đó các bạn. Sau 3 ngày các bạn bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh. Kiệu sẽ trắng và giòn hơn nữa đó. Dùng được rất là lâu luôn. Thời gian sử dụng từ 8 tháng đến 1 năm, kiệu vẫn giòn các bạn nhé. Lưu ý, kiệu còn mới
ăn hơi gắt vị giấm, nhưng để khoảng 1 tháng trở lên thì kiệu sẽ rất ngon, vị chua dịu lại, màu kiệu cũng trắng hơn, nên các bạn yên tâm nhé. Đây là hũ kiệu để được 1 tuần rồi nè các bạn. Mình lấy ra cho các bạn xem thành phẩm nha. Vừa mở nắp ra đã nghe mùi thơm của kiệu, mùi giấm chua ngọt nữa. Nghe mùi kiệu là thấy Tết đến gần rồi. Kiệu này mà ăn kèm với thịt luộc hoặc thịt ram, lạp xưởng, đặc biệt là ăn kèm với tôm khô rất là bắt, và nhâm nhi với chút rượu bia nữa thì tuyệt. Mình thử nha, mời các bạn. Kiệu trắng nè, thơm, vị chua ngọt vừa ăn, đặc biệt là rất giòn nha các bạn. Dùng chung với tôm khô rất là ngon các bạn ơi. Chúc các bạn thành công với món kiệu chua ngọt nhé. Món dưa chua ngày Tết thì nhiều lắm, trong đó có dưa hành. Tuy giản dị vậy nhưng thường có mặt trên mâm cỗ, sánh vai cùng với những món ăn ngon khác. Cách làm đơn giản nè, nhưng khi ăn thì rất ngon, nhai giòn rụm thích lắm. Đặc biệt là không còn hăng và cay nữa đâu nha. Thế vào đó là vị chua nhẹ, ngọt ngọt rất dễ ăn. Hành có màu tím đẹp mắt khi bày mâm cỗ. Muối dưa thì có nhiều cách. Bạn nào thích ăn hành có vị chua ngọt thì mình có video chia sẻ công thức rồi. Bạn nào cần tham khảo bấm vào link bên dưới phần mô tả để xem lại nhé. Còn hôm nay mình sẽ chia sẻ cách muối dưa hành đơn giản hơn, chỉ dùng muối và đường. Mỗi cách có mỗi vị ngon khác nhau. Nào mình cùng vào bếp nha các bạn. Khi mua hành tím, các bạn nên chọn những củ hành vừa, không to quá, đều củ như vậy nè, chắc củ nha, không bị hư hay nhũng. Các bạn chuẩn bị 800g đến 1 kg gạo nhé. Vo lấy 1,5 lít nước vo gạo để ngâm hành, sau đó hòa thêm 2 muỗng canh muối vào nước vo gạo luôn. Các bạn ngâm hành từ 10 đến 12 giờ hoặc ngâm qua đêm. Mục đích chúng ta ngâm hành với muối và nước vo gạo là để khử đi bớt mùi hăng đặc trưng của hành. Vitamin B1 tồn tại rất nhiều trong nước vo gạo, có khả năng khử mùi rất mạnh. Hành của mình sau khi ngâm qua đêm rồi nè, bây giờ mình sẽ rửa lại. Các bạn dùng tay chà sát nhẹ để hành bong tróc lớp vỏ lụa bên ngoài. Xong rồi mình sẽ sơ chế hành. Cắt sơ bên ngoài, bỏ đi phần gốc hành. Không cắt sâu quá nha các bạn. Khi ngâm hành sẽ giảm độ giòn đó. Phần vỏ lụa còn dính lại các bạn lột bỏ hết nha. Cắt ở phần đuôi hành một chút, như vậy là được nè. Không cắt quá sâu vào phần non của hành nha các bạn. Mình làm xong rồi nè, mình rửa lại cho sạch nha. Màu tím của hành nhìn đẹp quá. Trước khi bỏ hành vào hũ đựng, mình sẽ rửa hành qua nước muối 0,9% để diệt khuẩn. Cứ 1 lít nước các bạn cho 9g muối, tương đương khoảng 2 muỗng cà phê nha các bạn. Rửa hành sơ qua 30 giây là được. Nồng độ nước muối 0,9% vừa đủ để diệt khuẩn và không ảnh hưởng đến lượng muối trong nước ngâm. Trong khi chờ hành ráo nước, mình đi chuẩn bị nước ngâm hành nha. Cứ 1 lít nước các bạn cho vào 40g muối và 40g đường. Các bạn có thể đông 2 muỗng canh muối và 2 muỗng canh đường, hơi vô một chút nha các bạn. Nấu sôi hỗn hợp và chờ cho nguội hẳn nha. Rồi bây giờ mọi thứ đã xong, mình sẽ xếp hành vào hũ. Hũ đựng cũng phải rửa sạch, phơi khô hoặc trụng với nước sôi để diệt khuẩn nha. Và cho nước muối, đường đã nguội vào đập hành. Dùng miếng chặn gài xuống thật kỹ, không để hành nổi lên một củ nào nha các bạn. Nếu mà sơ ý để hành nổi lên khỏi mặt nước, nó sẽ bị hại khuẩn làm cho hành nhũng và nổi ván, làm ảnh hưởng đến hũ hành ngâm, nên các bạn nhớ thăm chần hành nhé. Rồi xong rồi bây giờ mình đậy kín nắp nè và chờ trong 5 đến 7 ngày cho hành lên men. Nếu muốn hành lên men nhanh, các bạn cho vào 2 muỗng giấm hoặc có thể đặt cạnh bếp hay phơi hũ ngoài nắng cũng được. Đây là hũ dưa hành đã được 6 ngày rồi nè.
Mình mở nắp ra và lấy miếng chặn ra các bạn xem nè. Nước ngâm bây giờ có màu tím nhẹ của hành, không hề nổi ván hay đổ nhớt nha. Các bạn nhìn xung quanh thành hũ có những bọt khí nổi lên. Điều đó chứng tỏ hành đang trong quá trình lên men lactic. Mình sẽ gấp ra đĩa nha. Các bạn xem màu đỏ hành đẹp chứ nè. Và mình sẽ dùng thử để chia sẻ cảm nhận nhé. Mời các bạn. Hành rất giòn, mùi thơm và vị chua nhẹ. Khi nhai mình thấy có vị hơi ngọt ngọt, chứ không còn hăng và cay nữa đâu nha. Món này thường dùng kèm với thịt ram, thịt luộc nè, giò lụa và rất nhiều món ngon khác trong ngày Tết. Đặc biệt là ăn với bánh chưng, bánh tét thì rất là hấp dẫn. Vị chua giòn thơm của dưa hành kích thích vị giác, giúp ngon miệng và dễ tiêu hóa nữa. Thấy hũ dưa hành là thấy không khí Tết đang về khắp nơi rồi phải không các bạn? Dù đi bất cứ nơi đâu, dù có thưởng thức những món ăn ngon nào đi nữa, ta cũng không bao giờ quên món dưa hành quê nhà, đơn sơ mà vẫn đậm đà tình quê hương. Chúc các bạn thành công với món dưa hành nhé! Cảm ơn các bạn đã xem video, luôn đồng hành và ủng hộ kênh Cô Ba Bình Dương. Đừng quên bấm like cho cô Ba nha! Hãy bấm đăng ký và bấm vào cái chuông để xem những video mới nhất chia sẻ về món ăn ngon của mình nha! Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!